Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word.
giới thiệu thì cháu Minh và cháu Tiền hai đứa tụi nó đá nông nheo với nhau xong hết rồi, hiện giờ là chúng ta cho tụi nó họp thành và ký văn bản ở tù chung thân. Hai chồng đó ha, ký văn bản ở tù chung thân chứ không có nói là thời hạn là 3 năm, 2 năm gì hết, mà ký văn bản ở tù chung thân. Như vậy thì nói với, chơi cho vui. Bây giờ tôi xin nhờ vấn đề bên đàn trai. Trong năm thì đã đám hỏi xong, ngày hôm nay thì đám cưới. Và đây là cái gọi là tiền đũa, ít thôi, không có nhiều. Từ ở xa về thì không có mang nhiều về được, chỉ dõng dạng có 5.000 thôi, để phụ lo đám cưới cho nó tươm tất. Tôi xin giới thiệu, đây là bà ngoại của cháu Minh, và đây là ba mẹ của cháu Minh ở Úc và New Zealand về. Còn kia là chú và cô của cháu Minh ở bên Cần Thơ. Thì bên đàn trai tôi giới thiệu vậy, xin đại diện bên đàn gái mình để giới thiệu gia đình. Hôm nay là ngày thành muốn tốt để đính hôn cho hai cháu. Vậy tôi cũng đám cưới cho hai cháu. Vậy tôi xin giới thiệu bên họ tộc nhà gái. Thứ nhất là có dì hai, châu, đây là cha mẹ, rồi đó là cô ba, dượng ba, kia là cô năm, bác tư, chỉ có nhiều người thôi. Rồi cho chào vỗ tay chung. Thì người ơi, quý vị ngồi phía ngoài cũng tham gia, để cho chàng khó tay cho bự bự cái coi. 1, 2, 3 đỡ vậy đó cho nó thơm hơn. Bây giờ xin phép tôi rót một rượu mời ra lễ. Thì mời đại diện bên đàn trai anh hai, xin mời đại diện bên đàn gái là cháu Vĩnh. Hai người cùng đi với nhau để chấp nhận cái buổi ra mắt này. Và xin phép tiếp theo là cháu Tiền ra để chào hai họ và lễ gia tiên. Đại diện bên đàn gái hãy nhận cái quả lễ này. Phần lễ bên họ nhà trai đã xong, tôi cũng xin đại diện cho họ nhà gái để nhận cái phần lễ để đem ra cúng tổ tiên. Thank you.
mời bà ngoại. Còn Nung con bưng rượu lên mời Kỳ Khai. Hai bà cũng ly giùm con ơi. Xin mời, đây là hai vị trưởng tộc lớn của hai gia đình. Đây là bà ngoại của cháu Nung và là vị lớn của cháu Nung. Vậy thì bà ngoại với gì có quà thì tặng cho cháu luôn bây giờ. Dâu mình lên, dâu ơi. Gì hay. Dâu nhìn lên cô dâu ơi. Nhìn lên con. Đừng nhìn xuống nhắm mắt không á. Nhìn lên nào. Rồi. Rót tiếp rượu, rót tiếp rượu đi. Bây giờ tiếp theo là Minh con thấy bưng ly rượu mời má vợ. Còn Nguyễn Tiền thì bưng ly rượu mời má chồng con. Rồi, hai bà Xuôi ơi nhìn nè. Cũng ly. Hai bà Xuôi cũng ly nào. Ly, hai bà Xuôi cũng ly các coi. Một, hai, ba, vỗ tay. Rồi, hai bà Xuôi ra trai có gì cho con dâu nhân ngày cưới thì đây ấy xa xa cũng quay cái luôn. Rồi bà đến tới luôn, ở ngoài. Rồi mẹ mẹ nhìn vô nhìn đây luôn nè. Đúng rồi, cô dâu nhìn đây, mọi người nhìn đây luôn đó. Cô dâu nhìn đây nào, cô gái nhìn đây luôn. Ok. Đi, mẹ đeo lại kìa. Rồi mẹ nhìn vô con đi về nhìn đây luôn. Nhìn vô, nhìn vô con nào. Đúng rồi, nhìn đây nha. Nhìn đây con nè, cười. Cô dâu ơi. Đổi bên lại con. Đổi bên lại, cô dâu gái đổi bên lại. Đổi bên ngoài em chịu nữa. Xét chưa, xét chưa, xét chưa. Đúng cái tóc của cô dâu lên giùm cô gửi. Nhìn đây là cô dâu ơi. Nhìn đây luôn. Rồi cô dâu cô gửi nhìn đây luôn. Đúng rồi, xét chưa, cười nào. Đúng rồi, mẹ nhìn vô. Cười. Ok. Nhớ dàn quả nha, thì rồi là không có dàn quả. Mời đi, mời đi. Ồ, hai ba nhìn đi, nhìn ra đây nè, quay ngang. Nhìn đây nè ba ơi, quay ngang nhìn đây nè ba ơi. À đúng rồi, nhìn đây, đúng rồi, một cái thôi ba. Đúng rồi, chú rể cô dâu nhìn đây. Rồi, cũng đi. Ly. Đây, tiếp theo là ba của cháu Minh, tức là để mừng cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc trong nhân cái ngày vui. Xin anh Xuân nói. Cô dưỡng năm ở Úc để cho con 500 đô ha. Còn cái này dì dưỡng ba ha, Hồng ở bên Đồng Nai để cho hai. Thì dì dưỡng Hải Nguyệt ở cho con 500 đô đó, Úc đó, ở Úc đó. Thầy dì dưỡng ở Adelaide gửi con 500 đô. Thầy dì dưỡng Quân ở Úc gửi con 200 đô. Cái này là chị ba Ngân Hùng gửi cho con 2 ngày. Thầy cô Dưỡng Tư gửi cho con 700 đô. Cái này anh hai Dĩa Đào gửi con đô. Thầy dì dưỡng Thanh Tuyền gửi cho con 300 đô. Cái này là bác Xuôi, má con Nghĩa, Nghĩa đấy, gửi cho con 200 đô. Thầy
giờ gì dưỡng vào được gửi con 300 đô. Cái này gì dưỡng Nam Thanh gửi con 300 đô. Cái này gì dưỡng Sáu Thúy Hiền gửi con 200 đô. Cái này chú A, chú Thiên Ba Tài Thu gửi con 500 đô. Rồi đề nghị chúng ta cho một tràng pháo tay mừng cho hai cháu. Dạ, con xin gửi lời cảm ơn tới cô dì chú bác ở Úc và ở Hà Lan đã yêu mến hai vợ chồng con, gửi quà cho tụi con. Dạ, con xin cảm ơn. Nhìn đây con nào, cô dâu gửi nhìn đây luôn. Rồi, cũng lý giùm con luôn chú ơi. Con xin mời cô của cháu mình. Rồi mời cô của cháu Tiền. Mời cô của cháu Tiền. Bưng rượu mời em ơi. Dân rượu đi, dân rượu đi. Rồi cũng lấy ngon cái nào. Cưng ơi là cưng. Rồi cái này của sư phụ đã từng rót rượu, sư phụ mình hai đứa thương con được trăm năm hạnh phúc. Cái này có 100 đô thôi, hết tiền rồi. Của hai cháu đến đây đã hấp ân thành công. Tiếp theo tôi xin thay mặt nhà gái mời toàn bộ quan viên, cô bác, họ hàng, thân quyến, chúng ta cùng đến nhà hàng dự buổi cơm thân mật và mừng cho hai cháu được hạnh phúc. Bây giờ hai cháu quay vô giỡn ông trầu. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, ngày xưa. Chữ tình, chữ duyên, ngày nay, ngày nay. Kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa. Hai họ tình thông ra giờ khăn khít. Sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng. Son sắc son lối duyên trầu cau. Đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương. Đang đang đình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cau, ngày xưa ngày xưa. Chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Miếng trầu miếng cau, anh chị vô chúc mừng cho hai em được trăm năm hạnh phúc. Chát vô, chát vô cô dâu luôn bên đây chút. Luôn bên đây nè cô dâu. Rồi. Hai ba Vĩnh Long. Hai ba con của cô Năm. Thank you.
phần nghề gì cũng có dâu, nãy giờ là hai sót chút xí. Long lên mừng cho hai cháu luôn. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ
cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời yêu anh nhé. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời. Khi hai ta chung một đường.
life is brilliant. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel of Adam Shore. She smiled at me on the subway. She was with another man. But I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place. Tìm hiểu yêu thương, anh Thanh Sơn và chị Bích Tuyền đã tạo được một sự hòa hợp trọn vẹn và bền vững. Sự trọn vẹn và bền vững ấy đã đưa tình yêu anh chị đi đến bến bờ hôn nhân trong sự chúc phúc của hai bên gia đình. Và hôm nay, nhà hàng tiệc cưới Bông Hồng chúng tôi hân hạnh được đại diện cho hai gia đình tổ chức buổi lễ thành hôn cho chú rể Thanh Sơn và cô dâu Bích Tuyền. Tình yêu là một phép màu thiêng liêng và huyền diệu. Chính tình yêu mà hôm nay đôi bạn đã thực sự tay trong tay đi đến bến bờ hạnh phúc. Và sau đây chúng tôi xin trân trọng giới thiệu với quý vị hai người đẹp đôi và rạng ngời hạnh phúc nhất trong buổi tiệc hôm nay.
đó chính là chú rể Thanh Sơn và cô dâu Bích Tuyền. Xin mời cô dâu và chú rể bước ra buổi lễ. Quý vị chưa nào bắt tay nồng nhiệt, chúng ta cùng chào đón đôi tân lang và tân thân. Chúc mừng đôi yêu thương, các bạn đang tay trong tay đi bên nhau trong ngày hạnh phúc của đời mình. Chào với nhau nay duyên đã định, kể từ nay kết lại tâm đồng, duyên xeo chỉ kết tơ hồng, xuôi nhân lên nghĩa vợ chồng nên duyên. Không thể không nhắc đến những bậc làm cha làm mẹ đã có công dưỡng dục sinh thành và tạo dựng hạnh phúc cho lứa đôi. Ơn cha bốn núi âm thầm, nghĩa mẹ lặng lẽ nước sông đầu nguồn, một thời dãi nắng dầm sương nuôi con khôn lớn bạc đầu không hay. Đó là nhờ công lao dưỡng dục sinh thành của cha mẹ mà hôm nay đôi bạn có một ngày trọng thể này, một ngày đáng ghi nhớ trong cuộc đời mình. Và chúng tôi xin giới thiệu với quý vị ông bà chủ hôn bên họ nhà trai là song thân của chú rể. Xin mời ông bà chủ hôn bên họ nhà trai bước lên bục danh dự. Quý vị chưa đọc hóa tay chào đón ông bà chủ hôn bên họ nhà trai. Gia đình chúng tôi vui mừng đón tiếp sự kiện bên họ nhà gái là song thân của cô dâu. Cũng xin chúc mời ông bà chủ hôn bên họ nhà gái bước lên bục danh dự. Quý vị cùng đọc hóa tay chào đón ông bà chủ hôn bên họ nhà gái. Gia đình hai họ, chúng tôi xin gửi lời chào trân trọng nhất của gia đình chúng tôi. Và sau đây xin mời một sư phụ đại diện chủ hôn bên họ nhà trai lên sân khấu và sẽ có lời gửi đến cùng toàn thể quý vị. Xin mời ông. Trước tiên và tôi xin thay mặt cho hai họ vừa nhà trai vừa nhà gái gửi đến lời chào thân ái nhất đến quý vị có mặt ở đây. Thì tôi từ Australia trở về Việt Nam và giới thiệu cho Minh và Tuyền hai cháu nó lên duyên với nhau. Theo đúng là trong đám cưới thì không có thầy chùa, nhưng mà đặc biệt đám cưới này có thầy chùa là khác không quý vị? Khác ha. Nhưng mà bên chúng ta thua người Công giáo là một điều là người Công giáo trước khi cử hành hôn lễ đều phải có ông cha làm chính, cha đến làm lễ chúc phúc. Như vậy thì xin thưa cùng quý vị, ngày hôm nay lần đầu tiên quý vị đi dự lễ cưới có ông thầy chùa. Mong rằng nếu là quý vị là chúng ta là những gia đình Phật tử thuận thành thì mong rằng đám cưới sau này của quý vị tổ chức cho con cháu mình nên thỉnh quý thầy đến để chúc phúc, cũng giống như người Công giáo thỉnh ông cha, người tin lành thì thỉnh mục sư, người thì chúng ta là Phật tử thì thỉnh ông thầy. Đúng lực đúng không quý vị? Nếu đúng thì cho chàng hóa tay coi. Dạ, thì xin thay lời cho toàn bộ gia đình của hai cháu chúc cho Thanh Sơn và Đức Tuyền được trăm năm hạnh phúc và sống bền vững, tốt đạo, đẹp đời, hiếu dưỡng và nghe lời cha mẹ. Xin hết. Xin cảm ơn những lời phát biểu rất chân tình của thầy. Tiếp tục chương trình là xin mời hai bạn đến phát rượu và pháp rượu để nhân lên cho cha mẹ hai bên tổ chức lòng đến công ơn trời biển của. Thank you.
hạnh phúc. Ly rượu nồng con chúc mẹ cha, vì con cha mẹ sống đời, ơn sâu nghĩa nặng như là biển đây. Để tổ chức lòng đến con ơn trời biển này. Hai ly rượu đầu tiên, chú rể dâng rượu cho cha vợ và cô dâu dâng rượu cho cha chồng. Hai ly rượu tiếp theo, chú rể dâng rượu cho mẹ vợ và cô dâu dâng rượu cho mẹ chồng. Và xin mời hai thông gia cùng bước tới cụng ly và uống cạn ạ. Quý vị đã có đây, chúc mừng. Bắt đầu từ ngày hôm nay, hai gia đình sẽ kết trận mối thân giao và có được giao thảo sự nghiệp. Chủ hôn bên họ nhà trai, xin mời bà ngoại của ông bà xui trai, xin mời bà ngoại lên sân khấu sẽ có ra lời. Xin mời bà ngoại. Bà ngoại của chú rể hôm nay cũng vui mừng quá đến lên sân khấu và cũng vui quá cho nên là cũng không nói được gì, cũng xin gửi lời chúc đến cô dâu và chú rể trăm năm hạnh phúc và xin cảm ơn toàn thể quý vị đã giúp chút thời gian quý báu của mình đến chung vui với gia đình bà ngoại của chú rể. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị. Lễ dâng rượu cho cha mẹ hai bên đã xong, xin mời chủ hôn cũng như đại diện gia đình trở về để tiếp khách và dùng tiệc. Rồi các em ơi, thì xin mời chú rể gửi tặng cho cô dâu một nụ hôn kỷ niệm cho ngày cưới ạ. Xin mời chú rể. Chú Nguyên, không thôi đi. Cô dâu hôn bạn lại chú rể, xin mời. Chưa nói hết hôn rồi. Rất hạnh phúc cho các bạn. Nhà chúng tôi mới gửi tặng đến hai bạn một món quà trong ngày vui. Thay mặt nhà thì chú Hồng Hồng gửi đến hai bạn một lời chúc. Kể từ giây phút này, chúc cho hai bạn trăm năm hạnh phúc, trọn đời bên nhau. Is it the look in your eyes? Oh.
think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Tình yêu là bến thơ mộng, tình yêu là cháy miên man trong lòng. Cha cha, tình yêu là dáng xuân nồng, tình yêu là trái tim đồng, tình yêu là bước muôn hoa trên đồng. Cha cha, tình yêu đẹp chuối thơ vàng, tình yêu tựa nắng đi hoang, tình yêu là đáy tâm tư mơ màng. Cha cha, tình yêu là ánh trăng nhà, tình yêu là giấc mơ hoa, tình yêu là những say sưa tràn hoa. Cha cha. Thời gian sẽ trôi, mùa xuân sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên đắn đo, ngày xuân sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên tiếc nhau, tình yêu sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên xót xa, ngày vui sẽ qua và qua rất mau. Cha cha. Tình yêu là suối trên đồng, tình yêu là tiếng reo vui, tình yêu là tiếng hoan ca lâu dài. Cha cha, tình yêu là gió trên trời, tình yêu là áng mây trôi, tình yêu là chốn say sưa muôn đời. Cha cha, tình yêu là mắt xanh ngời, tình yêu là tóc buông lời, tình yêu là lúc cho nhau con người. Tình yêu là bão tơi bời, tình yêu là sóng xa khơi, tình yêu là những đam mê tuyệt vời. Thời gian sẽ trôi, mùa xuân sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên đắn đo, ngày xuân sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên tiếc nhau, tình yêu sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên xót xa, ngày vui sẽ qua và qua rất mau. Cha cha. Thời gian sẽ trôi, mùa xuân sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên đắn đo, ngày xuân sẽ qua và qua rất mau. Cha cha. Đừng nên tiếc nhau, tình yêu sẽ qua và qua rất mau. Cha cha, đừng nên xót xa, ngày vui sẽ qua và qua rất mau. Cha cha. Hay mộng mơ, người đã khiến tôi thẫn thờ. Cho ngày qua tôi thẫn thờ, cho tôi nhung nhớ bao nhiêu, muốn nói với em bao điều rằng tôi đã thương em nhiều. Yêu em từ lâu em biết chăng? Chẳng giống mấy cô người mẫu, em đẹp xinh cô gái Việt. Chẳng son phấn tô sáng màu, em giản dị theo cách riêng. Chỉ cao 1m52 nhưng sao đáng yêu dịu dàng đôi môi. Duyên nụ cười thôi thì là duyên, nếu người thuận thì tôi xa hứa chuyện mẹ cha xin đừng nén vợ chồng thương em để lâu hóa thêm âu sầu này nói ra cho hết đau đầu rồi ta sẽ thật hạnh phúc bên nhau chẳng cùng nhau sống chung mái nhà. Cho nhau chén nướng chén cơm, cho nhau chú xuyên chuông tình, nụ cười tươi nở trên môi. Còn lo lắng chi người hơn, vì em đã có tôi rồi. Em chỉ cần sống yên vui, thế giới có tôi lo rồi. Ta bên nhau mãi không xa rời. Thôi thì là duyên, nếu người thuận tôi xa cứ chuyện mẹ cha xin đường nén vợ chồng.
ngàn đời lâu hóa thêm âu sầu. Này nói ra cho hết đau đầu, cho hết đau đầu. Baby, nghe này, em là cô gái mộng mơ, xinh đẹp duyên dáng để cho anh ngẩn ngơ. Bao nhiêu năm giờ vì vương mối tình tơ, đêm ôm nỗi nhớ thao thức với cho em vần thơ. Vì anh nhắc lưu em mất rồi mà em vẫn vô tư vậy thôi, vẫn không muốn chung đôi, chả để ý đến tôi. Để sau bao năm chờ đợi anh đến sao vẫn đơn côi. Nói với anh chỉ một lời rằng sẽ bên anh đến trọn đời. Trước giờ anh vẫn quen với cô đơn, hơn mấy ngày anh sẽ yêu thương em nhiều hơn. Anh chẳng cần biết người trước kia bên em là ai, chỉ cần là anh từ giờ đến muôn đời mãi. Thì dù anh có nói tên mình hơi sai sai, em vẫn sẽ đưa em. Thôi thì lại, là hai, duyên nếu người thuận thì tôi sang hứa chuyện mẹ cha xin đường em vợ chồng. Thương em để lâu hóa thêm âu sầu, này nói ra cho hết đau đầu. Thôi thì là duyên nếu người thuận thì tôi sang hứa chuyện mẹ cha xin đường em. Thương em để lâu quá em âu sầu, này nói ra cho hết đau đầu. Vu vơ về chặng đường dài. Hôm nay anh bên em ta sẽ luôn như hôm nay, và anh chỉ cần có thế. Nếu đến lúc hai ta giận hờn nhau, hãy yêu thương không như những phút đầu. Em hãy cứ tin rằng vậy, nhớ mai là anh sẽ không nghi ngờ tình ta chớm tắt. Anh sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Anh sẽ không bao giờ để em buồn dù chỉ là vài giây. Anh sẽ lặng im như khi em hay cáu gắt. Anh sẽ yêu em hơn bản thân anh hứa chắc. Anh sẽ mãi mãi là la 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Marry me, just marry me. La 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 la. Sáng thức cùng giờ đi làm chung một đường, ăn chơi cùng ngày đêm ngủ chung một giường. Tương lai to bự cùng nhắm đôi một hướng, ta sẽ là một cặp vợ chồng không tầm thường. Cưới nhau vì nhau thấy gì khó quá cho quà. Chuyện lớn nhỏ cứ để anh em không cần lo xa. Giận cứ nói thẳng anh để em là cho đã. Bao nhiêu đó là đủ, thôi đi nha. Mỗi khi em buồn anh sẽ tự nguyện vào vai thần thánh. Mang đi nỗi lo trên trời dưới đất mà không cần cánh. Còn chán thì anh sẽ tự nguyện nhập vào vai chân thành. Hãy nào sáng lên chỉ để nụ cười em luôn gần anh. Sẽ em chỉ mới và giờ ta thấy rằng I miss you. Muốn nói với em một câu thật lòng là I miss you. Hôm nay bất chấp tất cả anh muốn nói với em là em ơi. I wanna marry you. Sẽ không nghi ngờ tới tình ta chớm tắt. Anh sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Anh sẽ không bao giờ để em buồn dù chỉ là vài giây. Anh sẽ lặng im như khi em hay cáu gắt. Anh sẽ yêu em hơn bản thân anh hứa chắc. Anh sẽ mãi mãi là la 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 la. Của em ta đã thuộc về nhau, yên vui hay buồn đau ta kề bên suốt đời. Từ nay em là của anh, ta mãi thuộc về nhau, yên vui hay buồn đau em đừng lo. La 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 la. Marry me, just marry me.